Không phải vì hết hot mà vì quá nhiều khách hàng tin tưởng nên Helen quyết định mạnh tay đập bỏ và xây dựng lại từ đầu. Nên giờ đã trở thành một phim trường độc quyền cao cấp chỉ có tại Helen Rideau. Lần trở lại này Helen sẽ khoác lên mình một diện mạo hoàn toàn mới, nhiều bối cảnh hơn, độc đáo hơn và còn cháy lệch hơn trước. Sau nhiều năm đồng hành cùng hàng ngàn khách hàng mỗi tháng thì Helen nhận ra rằng studio đã không còn đủ sức chứa những ý tưởng mới và số lượng khách hàng ngày càng đông. Vậy nên Helen đã mạnh tay đập bỏ và xây dựng lại hoàn toàn để mang đến cho bạn một không gian sáng tạo hơn, nhiều bối cảnh mới lạ và tiện nghi hơn, cũng như là độ hoành tráng sẽ được thể hiện rõ hơn cho khung hình của dâu rể. Tại Helen Rideau, bạn không chỉ được chụp ảnh trong phi trường độc quyền mà còn được đồng hành cùng một ekip chuyên nghiệp, từ chuyên viên tư vấn cho đến make up và photo, tất cả đều hướng tới việc giúp bạn có một trải nghiệm thoải mái và bộ ảnh cưới thật sự khác biệt. Đặc biệt dịp ra mắt lần này, Helen còn gửi tặng khách hàng ưu đãi giảm tận 50% như một lời cảm ơn vì đã luôn tin tưởng và đồng hành cùng Helen. Đặt lịch ngay hôm nay để nhận được siêu ưu đãi từ Helen này nhé.